Xin chào các bạn, những người vẫn hàng ngày miệt mài ôm vô lăng hay là vít ga trên khắp mọi nẻo đường. Có ai đang xem video này trong lúc lái xe hay không? Nếu mà lái xe xong hãy quay trở lại và cho mình một comment. Có bao giờ các bạn dừng lại ở cây xăng, nhìn vào cái bảng giá rồi tự hỏi cái chữ E5 hay là E10 kia rút cuộc là cái gì mà giá của nó lại rẻ hơn xăng 95 một tí? Hay có bạn nào từng nghe mấy bà trà đá bảo rằng đổ cái xăng vào đó là hỏng bình xăng rồi cháy máy, đâm ra lại lo sốt vó? Bản chất của nó là gì? Xăng tại sao phải pha cồn để làm gì? E5, E10 nghĩa là gì? Và bây giờ tại sao trên thế giới có những nước người ta tiến đến cả E100 rồi? Trước hết phải hiểu khái niệm xăng pha cồn là gì. Cái khái niệm xăng pha cồn thực ra thì nó cũng bình dân và dễ hiểu thôi. Các bạn cứ tưởng tượng xăng khoáng truyền thống là cái thứ hút từ mỏ dầu dưới lòng đất rồi lọc qua lọc lại. Nó giống như rượu nguyên chất. Còn ethanol, còn gọi là cồn sinh học, nó giống như một loại nước trái cây hoặc là nước tăng lực vậy. Khi chúng ta trộn hai thứ này lại với nhau theo một tỷ lệ nhất định, chúng ta có một loại nước giải khát mới cho động cơ, gọi tên khoa học là gasohol. Còn các bạn và chúng ta vẫn gọi dân dã là xăng sinh học cho nó thân thương. Và cái cồn này không phải là loại cồn y tế để sát trùng, cũng không phải là cồn để nước mực. Nó là ethanol được tinh luyện cực kỳ tinh khiết, không có nước, để đảm bảo khi pha vào xăng nó không làm hỏng máy. Vậy thì cái thứ cồn này ở đâu mà ra mà người ta lại pha vào xăng như vậy? Ở Việt Nam mình thì nguồn chính là từ củ sắn hay còn gọi là củ khoai mì. Người ta thu mua sắn của bà con nông dân, đem về nhà máy qua bao nhiêu công đoạn lên men, chưng cất rồi mới ra được cái thứ cồn tinh khiết đó. Ở bên Mỹ thì người ta dùng ngô bởi vì Mỹ trồng rất là nhiều ngô. Ở bên Brazil thì người ta dùng mía bởi vì Brazil trồng nhiều mía. Nói chung là toàn cây nhà lá vườn, thứ gì có đường hay tinh bột thì đều làm được hết. Chính vì thế mà xăng pha cồn mới được gọi là sinh học hay là tái tạo. Bởi vì cây cối mình trồng năm này, năm sau lại tiếp tục trồng được, chứ dầu mỏ dưới đất đào mãi cũng đến ngày cạn kiệt mà thôi. Cái hay của việc pha trộn này nằm ở chỗ nó tạo ra một sự cộng hưởng rất đặc biệt. Bản thân xăng khoáng thì có khả năng cháy tốt nhưng lại hay gây ô nhiễm, còn ethanol thì cháy cực kỳ sạch nhưng nhiệt lượng lại thấp hơn. Khi hai thứ này kết hợp với nhau, nó bù trừ khuyết điểm cho nhau, tạo ra một loại nhiên liệu đủ mạnh để xe của bạn vọt đi, đủ sạch để bảo vệ bầu không khí cho con cháu chúng ta. Mà việc pha này cũng phải theo công thức chuẩn của các nhà khoa học, chứ không phải thích đổ bao nhiêu thì đổ, vì nó liên quan trực tiếp đến buồng đốt của động cơ. Tiếp theo, hãy nói về những cái chữ E mà các bạn hay thấy ở trên trụ bơm. Cái chữ cái E đó chính là viết tắt của ethanol, còn con số đi kèm là tỷ lệ phần trăm cồn có trong hỗn hợp đó. Chẳng hạn như xăng E5, các bạn cứ hiểu đơn giản là trong 100 lít xăng bạn đổ vào bình thì sẽ có 5 lít là cồn sinh học và 95 lít là xăng khoáng truyền thống. Tương tự như vậy, E10 nghĩa là 10% cồn và 90% xăng. Đây là những mức pha trộn tương đối nhẹ nhàng mà các nhà sản xuất xe trên thế giới đã đồng ý là hầu hết mọi chiếc xe từ đời cũ đến đời mới đều có thể tiêu hóa tốt mà không cần phải thay đổi hay sửa chữa bất kỳ bộ phận nào ở trong máy móc. Nhưng tại sao thế giới bây giờ chủ yếu dừng lại ở con số 5 hay là 10 ở những cái mức phổ thông này? Đó là vì sự cân bằng giữa kinh tế và kỹ thuật. Ở mức E5 hay E10, các chi tiết bằng cao su, nhựa hoặc gioăng đệm trong hệ thống nhiên liệu của xe máy, ô tô thông thường chưa bị ảnh hưởng gì đáng kể. Mà nếu chúng ta tăng tỷ lệ cồn lên quá cao mà lại không cải tiến động cơ, tính ăn mòn của cồn sẽ bắt đầu hỏi thăm những cái ron cao su đó, khiến chúng nhanh bị mủn và gây rò rỉ xăng. Vậy nên con số E5, E10 giống như một ngưỡng an toàn để tất cả mọi người cùng dùng được mà không cần phải lo nghĩ quá nhiều. Đến đây chắc các bạn cũng sẽ thắc mắc, ngoài E5 và E10 thì còn cái E nào khủng hơn nữa hay không? Câu trả lời là có, mà nó còn cực kỳ hoành tráng là đằng khác. Ở những nước đi đầu về nhiên liệu sinh học như là Brazil hay là Mỹ, họ đã dùng tới E15, E20, thậm chí là E85 và E100 rồi. E85 nghĩa là 85% là cồn, chỉ có 15% là xăng thôi. Còn ở Brazil, họ đã chơi lớn đến mức dùng luôn E100, tức là 100% cồn tinh khiết. Họ có những cánh đồng mía mênh mông bát ngát nên họ sản xuất cồn rẻ đến mức chẳng cần pha thêm xăng làm gì cho nó mệt và tốn kém. Brazil bây giờ đang là nước xuất khẩu đường lớn nhất trên thế giới và trồng mía thì bạt ngàn. Tuy nhiên, để chạy được các loại như là E100 hay là E85, những chiếc xe loại đó phải là những chiếc xe sử dụng nhiên liệu linh hoạt. Những con xe này có bộ não điện tử cực kỳ thông minh, nó nhận biết được trong bình xăng đang là loại gì, tỷ lệ cồn bao nhiêu để điều chỉnh lượng phun xăng và thời điểm đánh lửa cho chuẩn xác. Nếu các bạn vác một con xe máy cỏ mà đổ E85 vào, đảm bảo là nổ máy không lên hoặc là chạy giật cục như bị nấc.
vì cấu tạo máy không tương thích. Hiện nay trên thế giới, xu hướng đang chuyển dần sang E20. Nhiều quốc gia như Thái Lan đã coi E20 là xăng tiêu chuẩn quốc gia. Họ khuyến khích người dân dùng loại này vì nó vừa giảm ô nhiễm môi trường, vừa tận dụng được nguồn nông sản dồi dào của đất nước. Với sự phát triển của công nghệ vật liệu ngày nay, các dòng xe mới hầu như là sản xuất từ năm 2015 trở đi, đa phần được thiết kế để chịu được mức E20 mà không hề hấn gì. Vậy nên, gia phả của nhà E chắc chắn sẽ còn kéo dài và phổ biến hơn nữa trong tương lai, khi mà con người ngày càng quan tâm đến việc giữ gìn màu xanh cho trái đất. Quay trở lại với một câu hỏi lớn, đó là tại sao mà chúng ta lại phải pha cồn vào đây? Nói đi thì cũng phải nói lại, cái gì cũng có hai mặt của nó, và xăng pha cồn cũng không phải là một ngoại lệ. Cái lợi đầu tiên mà ai cũng thấy đó chính là bảo vệ môi trường. Các bạn cứ tưởng tượng cái ống xả xe mình bình thường nó thải ra toàn khí độc, nhưng khi dùng xăng pha cồn, quá trình cháy diễn ra hoàn hảo hơn nhờ có thêm oxy trong phân tử ethanol. Điều này giúp giảm đáng kể lượng khói bụi và khí gây ra hiệu ứng nhà kính. Bên cạnh đó, việc dùng xăng pha cồn còn giúp hỗ trợ các bác nông dân. Thay vì sắn, ngô mất giá chẳng ai mua, giờ có các nhà máy nhiên liệu thu mua số lượng lớn, đời sống bà con thì cũng khấm khá hơn, mà đất nước lại bớt phải chi tiền để mà nhập khẩu xăng dầu từ nước ngoài. Thế nhưng, xăng pha cồn cũng có những cái nét hơi khó chiều mà chúng ta cần phải lưu ý. Đặc tính lớn nhất của cồn đó là tính hút ẩm, tức là nó cực kỳ thèm nước. Nếu các bạn để trong xe hầm ẩm thấp hoặc lâu ngày không đi, cồn trong xăng sẽ hút ẩm từ không khí vào. Khi nước tích tụ đủ nhiều, nó sẽ tách lớp và lắng xuống đáy bình xăng. Cái lớp nước này chính là thủ phạm gây ra rỉ sét bình xăng hoặc làm cho xe khó nổ máy vào buổi sáng. Ngoài ra, ethanol cũng có tính tẩy rửa rất mạnh. Những chất cặn bẩn lâu ngày bám trong bình xăng hay đường ống sẽ bị cồn đánh tan ra. Nếu lọc xăng không đủ tốt thì đống chất bẩn này sẽ chảy thẳng vào bếp phun gây nghẹt máy. Một điểm nữa mà các bác hay tính toán đó là mức tiêu thụ nhiên liệu. Thì do nhiệt lượng của cồn thấp hơn của xăng, nên để đi cùng một quãng đường, động cơ sẽ phải uống nhiều E5 hơn so với 95 một chút, khoảng 1% đến 2%. Đây là đang so sánh giữa E5 và 95. Nghe thì có vẻ là cũng thiệt thòi đấy, nhưng bù lại giá xăng E5 thường được nhà nước trợ giá để mà rẻ hơn xăng 95 vài nghìn đồng mỗi lít. Nếu mà ai đó chạy xe nhiều, đặc biệt là những người chạy xe công nghệ hay taxi, thì con số vài nghìn đó nhân lên theo tháng, theo năm sẽ là một khoản tiết kiệm không hề nhỏ. Tính đi tính lại thì dùng xăng pha cồn vẫn mang lại lợi ích kinh tế hơn nếu bạn biết cách sử dụng và bảo dưỡng xe cũng đúng cách. Cuối cùng thì chúng ta cần làm rõ những tin đồn không đúng mà bấy lâu nay vẫn làm người ta cảm thấy hoang mang. Tin đồn phổ biến nhất đó là đổ xăng pha cồn thì gây cháy xe. Xin khẳng định với các bạn tìm hiểu tất cả những tài liệu trong nước và trên thế giới. Đây là một sự hiểu lầm cực lớn. Các vụ cháy xe thường do chập điện, do lắp thêm phụ kiện không chuẩn hoặc do rò rỉ xăng từ những đường ống đã quá cũ nát mà chủ xe không chịu thay thế hoặc không phát hiện ra. Không có bằng chứng khoa học nào cho thấy 5% cồn trong xăng là nguyên nhân trực tiếp gây ra hỏa hoạn cả, thậm chí là phần trăm nhiều hơn. Trên thực tế, cồn nó còn giúp làm mát đỉnh piston một chút trong quá trình cháy. Nên nếu nói nó làm nóng máy gây ra cháy là hoàn toàn vô căn cứ. Lầm tưởng thứ hai đó là xăng pha cồn thì làm hỏng động cơ. Thì như chúng ta đã phân tích ở trên, trừ khi xe của bạn thuộc dạng đồ cổ từ những năm 70, những năm 80, đời Tống đời Hán với hệ thống ống dẫn bằng cao su tự nhiên đời cũ, thì còn lại những cái dòng xe đời mới hiện nay đều tương thích hoàn toàn rồi. Những cái hãng xe lớn đều đã lên tiếng xác nhận xe của họ dùng được E5, E10, thậm chí là E cao hơn thoải mái. Nhưng mà ở Việt Nam hình như là nhiều người cũng không quan tâm và ít đọc đến cái điều này. Các chuyện hỏng máy này thường do các bạn đổ phải xăng lậu, xăng pha tạp chất không rõ nguồn gốc từ những cây xăng cỏ, chứ không phải lỗi của xăng sinh học chuẩn do các thương hiệu uy tín tạo ra. Vậy nên lời khuyên chân thành dành cho các bạn đó là đừng quá lo lắng. Nếu các bạn đi xe hàng ngày, thường xuyên nạp nhiên liệu thì E5 hay là E10 hay những nước khác là E20 cũng là một lựa chọn cực kỳ ổn áp cho túi tiền và cả môi trường. Hy vọng qua những chia sẻ này, các bạn đã hiểu tường tận về gia đình nhà E, về xăng pha cồn và có thể tự tin cầm vòi bơm mỗi khi vào trạm xăng. Chúc các bạn bình an trên mọi nẻo đường. Và nếu cảm thấy thú vị thì hãy nhấn like thôi. Và nếu có thể hãy đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong những video tới.